mọi người, trong video ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau vào bếp để làm bánh bao. Thực ra thì bánh bao mình đã từng làm khoảng 1-2 lần rồi, nhưng mà là cũng lâu rồi, cho nên bây giờ khi mà làm bánh bao thì cũng giống như là lần đầu tiên mình làm vậy. Cho nên lần này vào bếp sẽ giống như là lần đầu tiên mình trải nghiệm làm bánh bao tại nhà. Cái lý do mà mình làm bánh bao ngày hôm nay á thì rất là ngẫu nhiên. Trước đây khi mà muốn ăn bánh bao á, thì mình hay vào trong siêu thị để mua. Nó có bán nguyên một cái túi to khoảng 6 cái, rồi chỉ việc hấp lên rồi ăn thôi. Nhưng mà bây giờ ở gần mình á không có chỗ nào bán bánh bao cả, không có chỗ nào bán ngon, cho nên mình mới quyết định là sẽ tự mua nguyên liệu về và tự làm thử tại nhà xem như thế nào. Bây giờ mình sẽ bắt tay vào làm, và đầu tiên thì mình sẽ nói về nguyên liệu để làm bánh bao. Đây là bột bánh bao mình sẽ sử dụng của Miko. Loại này có men sẵn. Trọng lượng của bột này là 1 kg. Bình thường nếu như lần đầu mình làm thì mình chỉ nên dùng khoảng nửa ký thôi. Nhưng mà hôm mình mua thì cái loại kia nó hết hàng, cho nên mình phải mua loại 1 kg này. Và mặt sau của cái bọc này nó có hướng dẫn sử dụng rất là kỹ, cho nên khi mà dùng bột thì mình chỉ cần đọc hướng dẫn rồi làm theo các bước hướng dẫn của nó thôi. Tiếp theo là trứng cút. Nếu như mà mình không thích dùng trứng cút á, thì mình sẽ dùng trứng gà hoặc trứng vịt, cái nào cũng được. Nhưng mà cái đó hơi to thì khi mà mình dùng thì phải cắt nhỏ ra vừa phải để mình có thể cho vào nhân bánh bao. Sữa tươi, cái này dùng để trộn chung với bột bánh bao cho nó thơm và ngon hơn nếu như mình dùng nước. Nếu mà mình không có sữa tươi thì mình có thể dùng nước bình thường cũng được, không sao cả. Và cái sữa tươi này khi mà dùng thì phải để ra ngoài nhiệt độ phòng, hoặc là nếu nó lạnh á, thì mình phải cho nó vào trong lò vi sóng để cho nó ấm trở lại, thì khi đó mình đem ủ bột nó mới được. Tiếp theo là cà rốt. Cái này thì siêu thị nó bán 2 củ, nhưng mà nếu mình dùng thì mình chỉ dùng khoảng từ 1 củ hoặc là nửa củ thôi. Hành tây và củ sắn, hay còn gọi là củ đậu. Hành lá, cái này siêu thị bán 1 bó, chứ khi mình dùng thì chắc khoảng 2-3 cọng thôi. Thịt heo, mình có thể dùng thịt vai, thịt thăn, nhưng mà ở đây mình có sẵn thịt đùi cho nên mình dùng thịt đùi. Và ngoài những cái nguyên liệu cơ bản thì chúng ta cần có thêm những cái gia vị cơ bản như muối, tiêu, đường và giấy để mình lót cái phần đế bánh cho nó đừng có bị dính khi hấp. Còn gì nữa không ta? Chắc hết rồi. Thôi bây giờ mình sẽ bắt tay vào làm. Bây giờ đầu tiên mình sẽ rửa trứng cút và đem đi luộc để một tí mình cho vào nhân bánh bao. Mình sẽ làm cái phần thịt này, mình sẽ rửa sạch nó, rồi sau đó lóc bớt cái phần mỡ và phần da, tại vì thịt đùi thì nó có dính da và mỡ trong này, cho nên mình sẽ lóc bớt đi, rồi sau đó cắt nhỏ đem xay. Đây là thịt đùi. Mình sẽ cắt cái phần này nhỏ ra, rồi sau đó để chút xíu mình xay. Cái máy xay của mình mạnh cho nên mình chỉ cần xắt khoảng bằng ngón tay là được, chứ không cần xắt nhỏ quá. Khi mà rửa thịt á
hay là sắc thịt á, mình nên dùng bao tay để cho sạch, tại vì thịt heo thì nó có mỡ, dùng tay không cũng được nhưng mà nó dính mỡ thì khó rửa hơn. Cắt để xay không cần cắt đẹp, mình chỉ cần cắt nhỏ thôi, cho nên cứ thích kiểu nào thì cứ xắt. Đây là tất cả các phần thịt, mình sẽ để ráo cái này một chút rồi đem xay. Trong khi đợi thịt nó ráo bớt thì mình sẽ đi rửa rau củ, để tí nữa mình cũng xay luôn rồi trộn vào thịt. Thì củ sắn này mình có thể tìm ở trong siêu thị, thì mình thấy trong siêu thị như Co.op lúc nào cũng có bán củ sắn hết. Lúc mà gọt ra thì cái vỏ đất ở ngoài nó sẽ dính vô cái củ, nhưng mà tí nữa rửa thì nó sẽ hết, cho nên không cần phải lo. Giờ đem rửa cái này. Cùng là mình sẽ rửa hành lá. Rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu cắt những cái loại rau củ quả ban nãy để chúng ta sẽ xay ra. Đầu tiên là cà rốt, thì mình sẽ dùng khoảng nửa củ thôi. Tại vì mình xay cho nên mình sẽ xắt to một chút. Còn nếu mà nhà bạn nào không có máy xay thì cứ xắt nhỏ thiệt nhỏ để trộn thẳng vô thịt luôn. Rồi, củ sắn. Thì củ sắn khi mà mình rửa sạch rồi thì nó sẽ trắng như vậy. Và nếu mà nó còn những cái đốm đen thì mình chỉ việc gọt bỏ thôi. Cái này mình cũng sẽ dùng nửa củ thôi. Cuối cùng là hành tây và hành lá. Phần lá riêng và phần cọng riêng. Bây giờ đã xong phần chuẩn bị thì mình sẽ có cà rốt, củ sắn, củ hành và hành cọng sắc nhỏ. Thì nếu mà bạn nào thích á, thì có thể để nguyên cái này trộn vào trong thịt, nhưng mà mình không thích thì mình sẽ một tí mình sẽ cho vào xay luôn, thì thịt nó sẽ có mùi thơm hơn. Và cái phần hành lá ở đây mình để riêng ra một tí, mình sẽ trộn vào trong thịt sau. Rồi bây giờ mình sẽ đi xay hết cái này và xay thịt, rồi sau đó sẽ trộn. Sau khi mà mình xay thịt xong, là xay rau củ quả xong, thì mình sẽ trộn tất cả tụi nó lại với nhau để mình sau đó mình thêm gia vị để làm nhân cho bánh bao. Rồi mình sẽ cho thịt vào trong cái thau này cho để dễ trộn. Theo là cho củ cải. Ban nãy mình để nửa củ thì mình thấy cũng hơi nhiều, nhưng mà tại vì mình thích ăn có rau củ quả ở trong nhân cho nên mình cho nó hơi nhiều một tí. Cái phần này là củ sắn xay nhuyễn thì nó hơi có màu cam cam, là tại vì lúc nãy mình xay cà rốt xong á, mình không có rửa cái máy xay. Tại vì thực ra khi mà mình xay xong rồi mình trộn với thịt thì nó cũng như vậy à, cho nên mình không có cần phải cầu kỳ những cái bước đó. Cho hết vào đây và hành tây. Cuối cùng là cái này là hành lá ban nãy mình cắt nhuyễn á, cho vào đây. Rồi sau đó là mình sẽ ướp gia vị vào trong này, rồi sau đó mình trộn luôn một lượt. Bao nhiêu đây? Khoảng 400g thịt thì mình sẽ cho khoảng 1 muỗng cà phê muối. Thật ra thì cái này mình nhắm chừng thôi, tùy vào cái khẩu vị mà mình sẽ gia giảm cho nó phù hợp. Đường thì mình thích ăn ngọt một tí cho nên mình sẽ cho đường nhiều hơn muối, là 2 muỗng cà phê. Cái đó đâu phải là muỗng cà phê. Teaspoon là muỗng trà, nhưng mà nói chung là muỗng cà phê. Cái này là teaspoon nha. Và cuối cùng là 1/2
teaspoon tiêu, có nghĩa là nửa muỗng cà phê tiêu á. Thì nếu mà thích ăn cay thì cho nhiều vô, còn không thì cứ nhiêu đây là đủ rồi. Trong cái phần này á, mình không có cho bột ngọt, tại vì mình không có thích ăn bột ngọt, mình cũng không có thói quen ăn bột ngọt, cái thói quen nó bỏ lâu rồi. Nếu mà bạn thích á thì bạn có thể cho thêm chút bột ngọt vô, còn không thì cứ đường, muối, tiêu là được rồi ha. Rồi bây giờ trộn lên. Để cho cái này nó đều thì mình sẽ dùng tay. Mà dùng tay thì phải đeo bao tay cho nó sạch. Các bạn cũng có thể là không cần phải đeo bao tay nếu như mà không có quay video. Đúng rồi. Thumbs up. Bây giờ mình sẽ đeo bao tay, mà chọn thì cầm tay thôi cho nên đeo cái được rồi, tiết kiệm. Rồi. Dòng máy mua hả vậy? Dạ không, mấy mua nhà. Rồi giờ chọn nha. Hồi chọn xong sẽ có một cái cảm giác thiệt là ghê sướng. Các bạn biết cảm giác ghê sướng ở đâu ra không? Ở đâu? Coi anime riết biết á, hồi trước mình coi Flying Witch á, có cái phần nấu ăn á, nói cái cảm giác ghê sướng. Cái cảm giác ghê sướng á là khi mà bạn trộn mấy cái đồ mà sống nhão nhão vậy nè, mà bạn tay không á thì nó cảm giác nó nhão, nó ghê lắm. Mình đeo bao tay vô thì nó đỡ rồi, chứ bỏ tay ra nó còn ghê hơn nữa. Nhưng mà sướng là sao? Sướng là tại vì nó mềm dẻo thích lắm, giống như là bạn chơi đất sét vậy đó. Trộn gần xong rồi thì nó dính lại với nhau như vậy nè, bạn có thể nắm lại luôn. Mà cái phần thịt đùi này khi mà mình xay á hơi khó xay, tại vì nó có mấy cái phần gân với mỡ á. Cái đùi này không phải là đùi mình mua thường, là cái loại mà đùi rút xương á. Lúc ban đầu là mua về định nấu canh, nhưng mà ăn canh riết ngán rồi, cho nên bây giờ chuyển sang làm như bánh bao, tại vì có trong tủ lạnh thì tận dụng. Xong, trộn xong rồi, bây giờ mình sẽ để nó ở đây. Trứng cút sau khi mà mình luộc xong rồi á, thì mình sẽ vớt ra, rồi để chút xíu cho nó nguội, hoặc là đổ nước lạnh vô ngâm á thì nó sẽ chóc ra, rồi mình tí nữa mình lột. Bây giờ sau khi mà mình chuẩn bị nhân và trứng cút xong thì mình sẽ làm tới phần vỏ bánh bao. Thì cái bọc này là bột bánh bao như nãy mình nói nè. Thì mình coi ở trên hướng dẫn á, trên mạng á, thì nó kêu là trộn bột trước, rồi mình phải ủ 1-2 tiếng, rồi sau đó mình mới nặn nhân. Nhưng mà theo hướng dẫn của cái bọc này á, trộn mang, trộn bột xong rồi mình nặn nhân luôn, rồi mình mới ủ. Cho nên nãy giờ mình chuẩn bị mấy cái kia trước, rồi sau đó mới tới phần trộn bột này nè. Khi mà khui ra thì ở trong này mình sẽ thấy có một cái gói men. Mình sẽ lấy gói men này ra để trộn vô nước hay là sữa tươi trước, rồi mới trộn bột sau. Bên trong nhìn nó giống như là mọt vậy á. Mình sẽ cho hết vào chén này, rồi mới đổ sữa tươi vô đây. Nếu mà bạn chỉ sử dụng một nửa thôi á, thì khi mà bảo quản cái men này á, thì phải nhớ là bỏ vô cái bọc zip á, đậy kín thiệt kín, để không thôi khi mà nó gặp không khí thì men nó sẽ bị chết, rồi lần sau mình sử dụng mình làm bánh bao thì nó không có nở được bánh bao à. Bột nó rất là cứng. Bây giờ cho sữa vào đây thì mình sẽ cho khoảng 1 cúp. Cái này là mới có nửa cúp thôi nha, tại cái chén của mình nhỏ xíu rồi, cho nên mình cho nửa cúp thôi, quậy lên. Sữa tươi này thì nên để ở nhiệt độ phòng, và nếu mà có thể thì nên làm ấm đó. Mình lười mình để nhiệt độ phòng thôi. Để cho nó ấm thì mình sẽ pha thêm một chút xíu nước ấm. Rồi giờ đợi xíu cho nó nở ra rồi mình mới trộn vô bột. Giờ mình sẽ cho bột vào. Trước khi trộn mình sẽ lấy ra vài muỗng bột để tí nữa làm cho tay mình khô, để mình sử dụng để nhào bột không bị dính tay. Nhiêu đây chắc được rồi, khoảng 3 muỗng. Bây giờ mình sẽ khoét một lỗ để đổ cái men vô. Cái men ban nãy mình dùng cái chén nhưng mà nó không có tan hết, cho nên lần sau thì các bạn nên dùng nước ấm và đổ ra cái chén rộng để mình đánh cho nó tan ra như vậy. Rồi giờ mình đổ vô đây.
Rồi bây giờ bắt đầu nhào bột. Cái này nên nhào bằng tay. Thơm á. Vậy là bỏ vào Khi mà thấy nó khô quá thì mình sẽ cho thêm ít nước vô từ từ để mình nhào. Trong lúc mà đợi trộn bột xong thì bây giờ mình cắt cái giấy để lót ở phía dưới cái đáy bánh, để khi mà hấp á, nó sẽ không có bị dính. Mình dùng cái loại cooking paper, thì cái loại này là loại giấy mà chuyên dùng để lót trong lò nướng để nướng bánh á. Những tờ giấy mà mình vừa mới cắt xong để lót bánh bao, nó sẽ hình vuông như vậy. Cắt to to tí để cho nó đừng có bị bánh bao nó bị tràn ra ngoài. Và bước cuối cùng để chuẩn bị nặn được bánh bao là mình sẽ làm nhân. Thì mình sẽ chia thịt xay ban nãy ra và vo thành một cái viên tròn, để tí nữa mình sẽ cho vào trong cái bánh bao. Và đây là bột bánh bao sau khi đã nhồi xong. Thì cái bột bên thành bánh nó không còn dính nữa, bột thành nguyên khối như vậy. Giờ mình sẽ chia cái này ra và sau đó là tạo hình. Ok, bây giờ là mình sẽ thử cái bánh bao này. Ban nãy mình vừa mới lấy ra, nó đã nguội bớt rồi, bây giờ thì nó chỉ còn hơi ấm thôi. Mình có thể cầm tay và ăn được. Đây là nửa cái bánh bao ban nãy của mình và mình sẽ thử. Thì lúc nãy mình quay thì mình có cắt cái bánh ra rồi xé thử cái vòng vỏ bánh, thì mình thấy nó cái lớp vỏ nó dai mềm và nó xốp, thì cảm thấy rất là ổn, và cầm lên thì thấy nó mềm mềm. Rồi bây giờ thì sẽ thử cái này. Thêm tí nhân nữa. Cái phần vỏ bánh thì cũng giống như ban nãy lúc mà mình thử xé cái bánh ra, thì nó mềm và nó dai xốp. Nhưng mà sau khi mà lúc mà mình vừa mới hấp xong mình lấy ra thì cái bánh nó mềm, nó xốp hơn. Còn bây giờ thì sau khi mà nó nguội rồi, nó còn hơi ấm ấm, thì cái bánh nó làm như nó bị co lại vậy á. Nó cảm giác nó hơi khô, hơi cứng hơn ban đầu, nhưng mà ăn vẫn ngon. Cái này thì mình thấy là nó vẫn chưa có giống ở ngoài tiệm, mấy cái tiệm mà bánh lớn á, cái bánh bao nó to đùng vậy nè, thì khi đó thì cái bánh nó để nguội nó vẫn còn mềm. Về cái phần nhân á, thì nhân thịt mình có trộn thêm củ sắn với cà rốt, cho nên khi mà ăn thì nó mềm, nó xốp và nó có hơi sơ sơ dai dai của cái phần rau củ, cho nên ăn nó không có bị ngán. Trứng cút cũng luộc vừa chín, cho nên thêm cái phần trứng cút vô thì ăn nó sẽ bùi bùi.
Tuy nhiên á, thì đối với mình á, thì cái vị mà mình ướp thịt như vậy là nó vừa, mình cảm thấy ăn được và vừa ăn ngon. Nhưng mà mình nghĩ là nếu như mà một số bạn mà nếu mà ướp thịt mà theo kiểu của mình á, thì nó sẽ gọi là nó lạc luôn á, tại vì nó hơi bị ít muối và hơi thiếu cái vị ngọt của bột ngọt. Nhưng mà nếu như mà bạn quen không ăn bột ngọt quen rồi á, thì khi mà ướp như vậy á, thì cái vị thịt, vị ngọt của thịt, vị ngọt tự nhiên của thịt á, nó sẽ nổi lên trên và mình vẫn cảm thấy được nó có một cái vị ngọt tự nhiên rất là ngon. Trong phần bánh bao này mình không có cho mộc nhĩ, nấm mèo á, tại vì mình không thích ăn. Tuy nhiên thì nếu như mà ai mà thích thì có thể cho thêm mộc nhĩ. Và cái phần nhân ban nãy của mình thì mình ăn mình cảm thấy phần hành nó còn hơi hăng chút xíu, cho nên khi mà làm thì mình nghĩ nên giảm cái lượng hành xuống chút xíu, và chắc khoảng còn phân nửa hoặc là 2/3 thôi thì nó sẽ thơm hơn. Và nếu thích cay thì cho thêm nhiều tiêu chút. Và theo cảm nghĩ của mình á, thì làm bánh bao tại nhà thì nó chất lượng hơn ở ngoài tiệm, tại vì nó nhiều nhân, nó an toàn, nó vệ sinh hơn. Tuy nhiên á, thì nó không ngon như ngoài tiệm, tại vì mình không có nhiều kinh nghiệm làm bánh bao. Với lại cái phần bột làm vỏ bánh bao của mình ban đầu thì nó hơi khô, cho nên khi mà làm thì lần sau nếu mà có làm á, thì mình sẽ rút kinh nghiệm là mình sẽ thêm một ít nước nữa, thì bánh nó sẽ mềm và ẩm hơn và nó sẽ xốp hơn. Khi mà mình đem ra ngoài để nguội rồi thì nó vẫn còn xốp chứ nó không có bị khô cứng lại như cái bánh ban nãy mình vừa mới thử. Tuy nhiên á, thì mình cảm thấy là làm bánh bao tại nhà hơi cực một xíu, tại vì nó qua nhiều công đoạn, từ làm nhân rồi luộc trứng rồi trộn nhân rồi xay thịt này nọ đó, rồi trộn bột nữa, nhiều công đoạn lắm. Và nhất là cái công đoạn mà nhồi bột, trộn bột, nhồi bột để nặn bánh bao thì nó cực kỳ mệt luôn. Có nghĩa là mình tốn khoảng 30 phút để mình nhồi xong cái thao bột đó, và khi mà xong rồi thì tay mình, vai mình nó nhức ê ẩm luôn, tại vì mình dùng lực rất là nhiều để cho cái bột nó mềm và dẻo. Và ngoài ra thì cái phần mà cho nhân vào vỏ bánh để nặn thành bánh á, nó cũng khó, không có kém gì cái phần nhồi bột. Thì mình cái phần ở phía trên á, như cái phần phía trên của cái bánh này nè, thì lúc mà mình làm á, lúc mà mình túm nó lại, mình xoắn á, nó không có dính lại với nhau, cho nên có nhiều cái bánh á, mình nặn á, nó bị bung cái phần đầu ra, và hấp thì nó bung ra nhìn không có được đẹp cho lắm. Cho nên đó là lý do tại sao mà mình trang trí thêm cọng ngọ bên trên để che bớt cái chỗ đó. Các bạn thấy là mình làm ban nãy là khoảng 10 cái, nhưng mà khi mà lên hình thì nó chỉ có một cái thôi, tại vì trong số đó chỉ có một số cái mình làm tạo hình bánh bao là nó đẹp thôi, còn lại là nó không có đẹp. Nhưng mà tuy vậy thì nó ngon. Mà mình nghĩ là cái quá trình làm bánh bao này thì hơi mệt và hơi cực so với bình thường, cho nên mình nghĩ là thỉnh thoảng lắm, khi nào mà rảnh lắm hay là khi nào mà mình muốn làm bánh bao, muốn ăn bánh bao mà tự làm á, thì mình mới làm thôi, chứ mình sẽ không có làm cái món này thường xuyên được, tại vì nó mệt và nó cực. Như vậy là video về quá trình tự làm bánh bao tại nhà của mình đến đây là hết. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video, và nếu mà bạn thích video của mình á, thì hãy nhấn like và subscribe channel YouTube của mình nha. Cảm ơn mọi người. Bye bye.